không loại trừ khả năng chuyển vũ khí cho Ukraine. Tổng thống Hàn Quốc tuyên bố sẽ xem xét khả năng cung cấp vũ khí cho Ukraine, trong bối cảnh Triều Tiên tăng cường hợp tác với Nga. Chúng tôi sẽ dần điều chỉnh chiến lược hỗ trợ của mình cho Ukraine theo từng giai đoạn. Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol ngày 7 tháng 11 tuyên bố, điều này đồng nghĩa chúng tôi không loại trừ khả năng chuyển giao vũ khí cho Ukraine. Hàn Quốc, quốc gia xuất khẩu vũ khí lớn trên thế giới, từ lâu đã có chính sách không cung cấp vũ khí cho những nước đang có xung đột. Tuy nhiên, tuyên bố của Tổng thống Yoon cho thấy Hàn Quốc có thể thay đổi điều này, trong bối cảnh Triều Tiên đang tăng cường hợp tác với Nga. Tổng thống Yoon năm ngoái cho biết Hàn Quốc có thể viện trợ quân sự cho Ukraine nếu chiến sự xảy ra vấn đề đặc biệt nghiêm trọng. Nước này đã viện trợ nhân đạo hàng chục triệu USD cho Ukraine, đồng thời cung cấp 20 loại trang thiết bị phi sát thương như mũ chống đạn và vật tư y tế. Tuyên bố được ông Yoon đưa ra sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky tối ngày 5 tháng 11 nói rằng binh sĩ Ukraine đã giao tranh với quân nhân Triều Tiên hỗ trợ Nga, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục hỗ trợ Kiev. Tuy nhiên, Tổng thống Zelensky chưa công bố bằng chứng để xác thực thông tin. Nga và Triều Tiên chưa bình luận về thông tin. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebengia hôm 31 tháng 13 thông tin, lính Triều Tiên được triển khai ở tiền tuyến Kursk, cáo buộc Anh và Mỹ đang lan truyền thông tin sai lệch. Ông nói rằng ngay cả khi những tuyên bố của phương Tây là đúng, tại sao Mỹ và đồng minh cố áp đặt logic sai lầm rằng họ có quyền giúp đỡ Ukraine, còn các đồng minh của Nga không có quyền làm điều tương tự. Moscow và Bình Nhưỡng xích lại gần nhau hơn kể từ khi Nga phát động chiến dịch tại Ukraine vào đầu năm 2022. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un từng gọi ông Putin là người bạn thân thiết nhất của đất nước mình.